làng đám cưới như ngày hội. Bò dê heo quay gà dầm hỏi, 500 mâm bạn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi. Xe chở cả hàng đoàn, theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm cho cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ. Bông tiền vàng bạc ngã cổ, người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruộng đi vì hổ. Nhà đã hết sách cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mà mình giờ. Đời tôi thức giấc lắm muốn chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đua gió. Mai đây ta về chung nhà, em sẽ lo trong giàu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thấy thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi, là ngày hai lăm ta uống rượu sau bóp bên nhau cuộc đời vui lắm nha. Kiếm tiền nuôi con, hai nhà ta, nhà
trai thằng xui, thêm thằng cung hay cô công chúa lại càng vui. Lo mong ăn không là tiêu, anh em chỉ có mình cũng chơi mời vui còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Các theo đang chơi quân âm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về kết tình trăm năm. Yêu thương nhau từ lâu mà anh chỉ mong yêu lại từ yêu lâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi gần lòng mẹ gần đâu. Em ơi em đừng lo, kề bên em luôn luôn có anh. Thế mà có khi yêu là cười. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đang chơi quân âm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Dạ mình đeo luôn đi chú, đeo luôn, cô chú đeo luôn. Dạ. Rồi được rồi, đã đeo đi em. Mình là cha đeo cho con gái nè, mẹ đeo cho con. Như là rể thì cũng như con, mà dâu thì cũng như con.
qua bên dạ. Cười nha, cả nhà cùng cười nha. Dạ, tiếp luôn đi chú. Nước miếng nè. Nước miếng. Đó, nước miếng. Rồi. Rồi, chú ơi, chú nhường cho mẹ trong nha. Rồi, mẹ cầm với con gái nè. Dạ, mẹ cầm với con gái. Rồi, cha cầm với trai nha. Rồi, mình nhìn máy con nha. Rồi, hai ba. Rồi, chú Châu ơi, cảm ơn mẹ hôn mẹ mình cái coi. Dâu, hôn mẹ mình cái dâu ơi. Ôm mẹ cái rồi chú rể ơi, chú rể ôm ôm rồi chú rể ơi, cảm ơn già vợ, ôm già vợ cái chú rể, ôm ôm già vợ cái coi. Từ từ tí thôi, đợi bạn anh qua cái luôn. À, văn lược nha, đúng rồi. Rồi bác thấy sao rồi, ngon không à? Cho cháu cho lời chúc gì đây? Chúc cho con nhà cháu mà được trong hạnh phúc. Giống ai? Đó con dạng nữa, tôi đi dạo một chút. Đây, bác tên thì quyết định của một thành người. Cứ như là 10, 11 qua trường thì ra cái người cái người con gái. Thôi, nghe không? Thì cậu quyết định còn là hạnh phúc. Vỗ tay quý vị ơi. Rồi, dạ nắng. Dạ rồi, ok. Bác năm đó. Bác năm ơi, chính bác năm. Rồi, 2 bát, 9, 2, 5 năm à? Rồi, 9 năm. Rồi, 2 bát ăn đi à? Rồi, 2 bát thấy ngon đúng không? Chúc 2 cháu sau đây. Về trước. Cái gì? Cái nào cũng cảm thấy cho tôi kể. Chúc 2 cháu. Chúc 2 cháu trăm năm hạnh phúc. Rồi làm cố gắng làm hơn được trở được 3 ngày nữa nha. Rồi ok. Rồi hai bác sáu à. Rồi hai bác cục ly luôn nha. Dạ. Rồi, con mời mình đứng lên chụp hình đẹp luôn nè. Rồi, cảm ơn nhiều. Rồi, xin mời. Rồi mời hai cô mình đứng lên chụp hình luôn hai cô ơi. Giúp sao? Cháu gì? Đó
của Ngọc Tiết và Hoàng Anh. Ý chúc hai cháu trong năm hạnh phúc. Chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc, là năm con trai cuối năm con gái, tiếng cười mỗi ngày sức khỏe tràn đầy. Rồi mình đeo luôn cô ơi. Trai trước thôi đúng rồi. À, xin được mời lên nào. Rồi có gì chúc cho cháu. Cũng chúc cho hai cháu hơn trong năm hạnh phúc. Đầu năm con trai, cuối năm con gái. Vợ chồng làm cô giàu, mười cái giàu, năm giờ. Đây là một cái món quà. Rồi sát vô chụp coi cổ ơi. Chú em phụ vô luôn chứ phụ ơi. Rồi bốn người. Rồi nãy nha cổ ơi. Dạ ai ha, khỏi đưa tay vậy ha. Rồi chúc nghe cháu gì đây. Rồi xin mời mình đứng lên chụp hình đẹp với anh chị. Dạ, đứng lên, đứng lên. Đúng rồi. Rồi, cảm ơn các anh chị. Rồi, hai cháu kiếm xem đứng dẫn quà hai con. Rồi, rồi ngồi chụp luôn có đẹp. Rồi, xác vô đi, tiếp xác vô được, tiếp xác vô được. Xác vô được. Nhiều kiểu. Dạ, nhà má con. Chụp luôn. Rồi, xác vô anh, rồi, Hoàng Anh ơi. Rồi, dạ, nhìn máy nha. Rồi xin mời anh chị nha. Cao thắm tươi, dân dã qua rồi mình đám cưới anh ơi.
chàng trai miền quê nội mừng cắm to đông xa ruộng sâu ngày chi dài đầu con em hiền ngoan nơi chốn xa hoa chịu anh trai tính thiệt thà đám cưới miền Tây nơi thành đô theo anh về đây cho duyên tình quê thêm năm sau trầu cao thắm giống như cha mẹ hai bên thì là ba muốn là đứng xéo qua đứng xéo qua con đứng mẹ ơi mẹ con nhà xin cảm ơn. Hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba mà ngành giờ tôi
là bên, em sẽ là con đò nhìn theo bên bờ sông, gửi muôn ngàn câu hò. Nếu anh là cánh tay, em sẽ là ngọn gió cuốn anh vào lòng trọn đời bên em. Bên kia nhà anh là mưa ngon, bên đây nhà em là nương dâu. Yêu như mình lâu, em muốn yêu anh đến khi bạc mái đầu. Em không cần anh là siêu sao, chỉ muốn bình yên mình yêu nhau, mong tới ngày mình nên duyên. Bà con cô bác vui mừng khi mình có nhau, cầu mong anh mãi sớm chân sớm dưới ai nấy cũng vui mừng. Còn cha anh cũng đã nói với anh, tụi mày cưới nhau đi môi trước cái đế tao. Ra diêm tao mà theo đầu cao lớp con dâu ngoan về nhà. Chuyện mời đã xong quyết định làm đám cưới thôi. Họ hàng hai bên chấp nhận thì mình tới luôn. Lòng thì nồng nao đón giờ ngày qua rước dâu. Không thì một mai chúng mình sẽ là của nhau. Một hai ba vô khui bia đi bạn ơi, lớn bia đi bạn. Xây thì mai ấm con cáo sư đây. Sẽ bù đắp tương lai vui con sau đó mừng anh. Nghĩ đến tương lai thân ngày hôm nay con xin phép lại. Một hai ba vô khui bia đi bạn ơi, lớn bia đi bạn ơi, cứ nhớ môi lại giờ. Ngồi ngờ đây cho tao nhìn thấy tao lo cho tụi bay, trời hết đêm nay rồi.
vô mới chụp được cái này. Sân khấu lúc này chính là
những người đặc biệt và quan trọng nhất trong cuộc đời của cô dâu Ngọc Tuyết, chú rể Hoàng Anh. Đừng nhà anh cứ đi bằng răng nắp, không sao.
trưởng thành thần nhất lũ nhóc len bên giống có đèn cần tức làm vô miền Tây không có như không phải dễ chỉ cần gật đầu anh luôn cho phải lễ ba con lối sớm hôm em tài kế một đời yên ngắm khi có được chạy sai quê vậy nào người ơi ga gáy vậy đi vậy đi vậy ăn cái gì cho nó rồi mình lên xe qua tới cửa mẹ cha một bài ca hay bên nhà các tham gia mời em đi về quê anh treo xuống ba la mà xa đã ngoài hồng ca thích nhau rồi một mình con tới luôn.
trời, đạp mây xanh năm nay xuống trời. Anh hôm nay hơi buồn, thấy em tự nhiên thắm đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây. Tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay. Đến ngày mùng hai có ai đi em mà em ngờ đâu anh mang trầu cao qua anh rước dâu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to tình cô đã muốn.
này là